Vâng, thời điểm này có lẽ một thời điểm mà có lẽ rằng không một game thủ nào có thể khả năng cân được game thủ Hồng Anh vào thời điểm này nữa. Nhất là những con chém, những cung Yamato thì càng không có cửa vào những con cung Minoan này. Thế là thế trận 2-1, nhưng liệu rằng hai game thủ bên phía vâng anh Thuận và anh Toán của công an tỉnh Lào Cai có thể làm được gì với một kèo đấu giữa game thủ Hồng Anh kẹp với game thủ Leo Thịnh hay không? Tầm này đang dư là 44 rồi vào thời điểm này rồi. Giải này sẽ không công khai anh nhỉ? Vâng, Hà Ngọc Duy vâng, vì những lý do nội bộ, những lý do mà có lẽ rằng cần được giấu kín nên đây một kèo đấu mà có lẽ rằng không công bố địa điểm thi đấu. Và trong những gọi là một giải đấu mà các bạn phải hiểu rằng cái tính chất của nó sẽ ảnh hưởng đến nhiều vấn đề, đâm ra các anh ấy không công bố rộng rãi và cũng không vâng khuyến cáo bình luận viên là cũng không nên tiết lộ địa điểm thi đấu. Cẩn thận những bà vợ lại ở nhà lại ra bảo các anh đi làm thế này à thì thôi khổ luôn. Đấy. Xong lại còn tên là đặt cái tên là yêu hết yêu vợ của sếp thế này thì quá nguy hiểm. Thời điểm này là một thời điểm mà có lẽ rằng chắc chắn là những game thủ bên phía team kia khó có thể công được, vì bây giờ là những con cung giáp 4 của Minoan. Và anh Thịnh bây giờ thì cứ tung tác thôi. Đã chat rồi.